Trước thềm năm mới, Bích Trâm kính chúc quý khán giả và gia quyến một năm mới an khang, thịnh vượng, phúc lộc dồi dào. Xin chân thành cảm tạ quý khán giả và quý thân chủ của đài đã ủng hộ cho Sài Gòn TV trong suốt thời gian qua. Cùng chúc Tân Xuân